Đây là sự thật về các khổ đau. Sự sinh là khổ, già nua là khổ, bệnh tật là khổ, chết chóc là khổ, chung đụng người ghét là khổ khó chịu, xa người thương yêu là khổ đoạn trường, mong muốn không được là khổ thất vọng, sầu bi khổ não đều là khổ đau. Tóm lại, chấp thân năm uẩn là khổ. Này các đệ tử, đây là sự thật về nguồn gốc khổ. Tham ái là nhân của sự tái sinh. Phối hợp khao khát và niềm đam mê, tham ái bám víu cái này, cái nọ, chỗ này, chỗ kia, không muốn xa rời. Tham ái bao gồm ái luyến nhục dục, ái luyến sinh tồn, ái luyến hư vô. Tham lam, sân hận và sự si mê cũng là nguyên nhân dẫn đến khổ đau và nhiều bất hạnh. Này các đệ tử, đây là sự thật về Đại Niết Bàn, hạnh phúc tối thượng, là sự chuyển hóa trọn vẹn tham ái, là sự xa lìa tham, sân và si, là sự kết thúc của mọi khổ đau. Này các đệ tử, đây là sự thật về đường thoát khổ, con đường trung đạo, tức bát chánh đạo, gồm 8 chân chánh. Tầm nhìn chân chánh, tư duy chân chánh, lời nói chân chánh, hành vi chân chánh, nghề nghiệp chân chánh, siêng năng chân chánh, chánh niệm, chánh định. 3 giai đoạn và 12 phương diện. Này các đệ tử, đây là sự thật về các khổ đau. Đây là khổ đau cần được nhận thức. Đây là khổ đau đã được hiểu rõ. Này các đệ tử, đây thật là điều chưa từng được nghe từ trước đến giờ. Như Lai đạt được tầm nhìn thẩm sát, tri kiến minh sát, trí tuệ cao siêu, giác ngộ tuyệt đối, ánh sáng rực chiếu. Đây là sự thật về nhân khổ đau. Nguyên nhân khổ đau cần được chấm dứt. Nguyên nhân khổ đau đã được chấm dứt. Này các đệ tử, đây thật là điều chưa từng được nghe từ trước đến giờ. Như Lai đạt được tầm nhìn thẩm sát, tri kiến minh sát, trí tuệ cao siêu, giác ngộ tuyệt đối, ánh sáng rực chiếu. Đây là sự thật, là phúc niết bàn. Niết bàn tịch tỉnh cần được chứng ngộ. Niết bàn tối thắng đã được chứng ngộ. Này các đệ tử, đây thật là điều chưa từng được nghe từ trước đến giờ. Như Lai đạt được tầm nhìn thẩm sát, tri kiến minh sát, trí tuệ cao siêu, giác ngộ tuyệt đối, ánh sáng rực chiếu. Đây là sự thật về đường thoát khổ. Con đường diệt khổ cần được phát triển. Con đường diệt khổ đã được thành tựu. Này các đệ tử, đây thật là điều chưa từng được nghe từ trước đến giờ. Như Lai đạt được tầm nhìn thẩm sát, tri kiến minh sát, trí tuệ cao siêu, giác ngộ tuyệt đối, ánh sáng rực chiếu. Tuyên thuyết thực chứng. Này các đệ tử, khi nào tri kiến tuyệt đối như thực của Đức Như Lai về 4 sự thật, gồm 3 giai đoạn, 12 phương diện chưa được sáng tỏ, thì đến lúc ấy Như Lai sẽ không xác nhận trước mặt Phạm Thiên, Ma Vương, trời, người, Sa môn và Bà La môn rằng Như Lai được giác ngộ vô thượng. Đến khi tri kiến và tuệ giác lớn phát sinh rõ ràng, Như Lai tuyên bố, tâm của Như Lai hoàn toàn giải thoát, không còn lay chuyển, thói lui sinh tử. Đây là kiếp cuối, không còn kiếp khác.
lợi lạc chuyển hóa. Nghe Đức Phật dạy, năm thầy tỳ kheo vô cùng hoan hỷ, phát tâm thực tập giáo pháp mới lạ. Ngài Kiều Trần Như đạt được pháp nhãn, không còn bụi trần, sạch hết bận tâm và thấy rõ rằng cái gì có sanh tất phải có diệt. Khi biết Như Lai lăng xe chánh pháp, chư thiên khắp nơi vang lời tán dương. Thật là tuyệt diệu, pháp luân Phật dạy. Không có sa môn hay bà la môn, trời, người, phạm thiên hay ma vương nào trên thế gian này có thể chuyển được pháp luân như thế ở tại vườn Nai gần Ba La Nại. Cũng không có ai trên thế gian này có thể ngăn được pháp luân vi diệu được Phật tuyên thuyết ở tại vườn Nai. Sau khi dứt lời, Như Lai xác nhận Ngài Kiều Trần Như đã được tỏ ngộ, nên được biết đến với tên gọi mới là Ngài A Nhã Kiều Trần Như vậy. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh Người Áo Trắng. Tôi nghe như vậy, một thời Đức Phật ở chùa Kỳ Viên do cấp cô độc, Thái tử Kỳ Đà phát tâm hiến cúng. Vào sáng hôm nọ, ông cấp cô độc cùng với 500 cư sĩ thuần thành viếng thăm đảnh lễ Ngài Xá Lợi Phất, rồi ngồi một bên. Ngài Xá Lợi Phất dùng nhiều phương tiện thuyết pháp khai tâm cho các cư sĩ, mang lại niềm vui và sự khát ngưỡng đối với Tam Bảo và sự thực tập con đường chuyển hóa. Ngài Xá Lợi Phất hướng dẫn tất cả đến viếng Đức Phật, đầu thành 5 vóc, đảnh lễ chân người, rồi ngồi một bên, hít thở chánh niệm. Thế Tôn ân cần dạy bảo mọi người những điều cốt lõi mà người tại gia cần siêng thực hành để được an vui. Này các đệ tử, nếu người áo trắng sống đời thanh cao, giữ gìn trọn vẹn 5 điều đạo đức, tu tập đầy đủ 4 tâm cao thượng, có thể đạt được một cách dễ dàng phước và hạnh phúc ở trong hiện tại, và biết chắc rằng không còn rơi rớt trong các nẻo ác, địa ngục, ngạ quỷ và loài động vật trong kiếp tương lai. Đồng thời, người ấy đã được chắc chắn dự vào dòng thánh ở quả thứ nhất. Đạo đức thứ nhất. Đệ tử áo trắng quyết tâm xa lìa mọi sự giết hại, buông bỏ vũ khí, chấm dứt bạo động, tu tập từ bi, thương xót mọi loài, bảo vệ thiên nhiên, biết sống hổ thẹn, lương tâm trong sáng. Nhờ thực tập này, đệ tử áo trắng nhổ tận gốc rễ tâm niệm giết hại, sống trong hạnh phúc và sự an vui. Đạo đức thứ hai. Đệ tử áo trắng quyết tâm xa lìa mọi sự trộm cắp, tôn trọng sở hữu hợp pháp của người, những gì không cho thì không được lấy, vui thích bố thí, cứu người, giúp đời, vượt qua nghèo khó. Lúc bố thí thì không cần đền đáp. Nhờ thực tập này, đệ tử áo trắng không bị tâm lý tham lam, bỏng sẻn, keo kiệt che lấp, sống trong liêm khiết, giàu lòng vị tha. Đạo đức thứ ba. Đệ tử áo trắng quyết tâm xa lìa tà dâm ngoại tình, sống hạnh chung thủy, bảo vệ hạnh phúc tất cả mọi người trong sự bảo hộ của cha và mẹ, hoặc cả cha mẹ, hoặc anh chị em, hoặc bên xuôi gia, hoặc người đồng tính, hoặc vợ chồng con của mình và người, cả kẻ cuồng dâm, bạo lực gia đình, hoặc kẻ bán phấn. Nhờ thực tập này, đệ tử áo trắng không bị tâm lý hưởng thụ thấp kém làm mất hạnh phúc.
Đạo đức thứ tư. Đệ tử áo trắng quyết tâm xa lìa những lời dối gạt, chấm dứt nói láo, tuyên bố sự thật, không nói chia rẽ, nói lời xây dựng, không nói thô tục, nói lời lịch sự, không nói tán ngẫu, nói lời lợi lạc. Nhờ thực tập này, đệ tử áo trắng an trú chánh niệm, đáng được tin cậy, uy tín tăng trưởng. Đức thứ năm. Đệ tử áo trắng quyết tâm xa lìa rượu và ma túy, các chất gây say, chấm dứt thói quen hưởng thụ độc tố, không tham gia vào sản xuất, buôn bán các độc tố này. Nhờ thực tập này, đệ tử áo trắng giữ gìn sức khỏe và sống hạnh phúc với người thân thương. Này các đệ tử, làm người áo trắng sống đời tại gia, hãy cố gắng giữ 5 điều đạo đức vừa được tuyên thuyết, để sống hạnh phúc với nhiều phước báo trong đời hiện tại và đời tương lai. Này các đệ tử, hãy lắng lòng nghe Như Lai giảng dạy phương pháp đạt được 4 tâm cao thượng trong hiện tại này một cách dễ dàng với nhiều giá trị. Tâm cao thượng 1. Đệ tử áo trắng quán niệm Như Lai là bậc giác ngộ không còn dính mắc, bậc minh hành túc, là bậc thiện thệ, bậc thế gian giải, bậc vô thượng sĩ, điều ngự, trường phu, là thiên nhân sư, là Phật, Thế Tôn. Nhờ quán niệm này, vọng tâm, dục niệm thảy đều tiêu diệt, không còn yếu tố bất thiện, uế nhiễm, sầu khổ, lo âu ảnh hưởng, chi phối. Nhờ quán tưởng Phật, tâm được lắng trong, đạt an vui lớn. Tâm cao thượng 2. Đệ tử áo trắng quán niệm chánh pháp, được Phật giảng dạy tài tình, dễ hiểu, có khả năng lớn đưa đến giải thoát mọi sự khổ đau và các phiền não. Tâm được thư thái, không bị nóng bức, an vui lâu dài. Tâm cao thượng 3. Đệ tử áo trắng quán niệm tăng đoàn của Đức Như Lai, đi trên nẻo thiện, thánh đạo chân chánh, hướng theo giáo pháp, thực tập giáo pháp, sống đúng giáo pháp. Có vị đã chứng quả A-la-hán, quả A-na-hàm, quả Tư Đà Hàm, quả Tu Đà Hoàng, hoặc đang trên đường đạt các quả ấy. Tăng đoàn gồm đủ 4 đôi, 8 bậc, thành tựu đạo đức, thiền định, trí tuệ, giải thoát cũng như tri kiến giải thoát. Thánh chúng như thế đáng được tôn kính, phụng sự, cúng dường, là ruộng phước tốt cho đời gieo trồng. Tâm cao thượng 4. Đệ tử áo trắng quán niệm giới luật, được Phật giảng dạy không có khuyết điểm, không bị tì vết, không bị nhơ uế, có khả năng lớn bảo hộ đạo đức, giúp người giữ giới an trú vững chãi trong cảnh giới Phật. Giới này thanh cao, vốn được hiền trí khen ngợi, tiếp nhận, thực tập, truyền bá. Này các đệ tử, nên ghi nhớ rằng, đệ tử áo trắng khi thực tập được 4 tâm cao thượng một cách trọn vẹn là đã chấm dứt các nẻo xấu ác, không còn đọa lạc, địa ngục, ngạ quỷ và loài súc sinh, hướng đến chứng đắc quả Tu Đà Hoàng ngay trong hiện tại. Người đệ tử ấy đi về nẻo giác, chuyển hóa phiền não, thanh tịnh thân tâm, qua lại tối đa 7 lần sinh tử trong cõi trời người, là có thể đạt giác ngộ, giải thoát, không còn khổ đau. Sau khi tuyên thuyết 5 điều đạo đức, 4 tâm cao thượng, Thế Tôn ân cần trùng tuyên, tóm tắt
bằng một bài kệ dễ hiểu sau đây. Người tài gia sáng suốt, sợ các cảnh giới xấu, riêng thực tập chánh pháp, chuyển hóa mọi khổ đau. Giữ 5 điều đạo đức, không giết hại sự sống, chân thật, không trộm cắp, chung thủy trong hôn nhân, không nói lời tổn hại, không rượu và ma túy. Người đệ tử áo trắng thường thực tập niệm Phật, thường thực tập niệm Pháp, thường thực tập niệm Tăng, thường quán niệm đạo đức, nhờ đó tâm thảnh thơi. Người đệ tử áo trắng hoan hỷ với bố thí, gieo trồng phước hiện tiền, khéo thực tập chánh niệm, giác ngộ và giải thoát. Hãy quan sát đàn bò, có con vàng, đỏ, trắng, một màu hoặc có đốm. Dù bò màu sắc gì hoặc xuất xứ từ đâu, giá trị thật của bò là ở sức chuyên chở. Là con bò hữu dụng, phải có sức khỏe mạnh, kéo xe, chuyên chở nhiều, giúp chủ trong công việc. Trong thế giới con người, dù xuất thân thế nào, già trẻ hay nam nữ, vua chúa hay thương gia, tu sĩ hay thường dân, bất kỳ ai giữ giới, sống trong sạch, đứng đắn, trở thành người đạo đức, khéo vượt khổ thảnh thơi, đạt được sự giác ngộ. Cúng dường người như vậy sẽ được phước đức lớn. Như Lai không phân biệt giai cấp và nguồn gốc, kẻ không có tài đức, không lợi lạc cho ai, cúng dường người như thế không có giá trị nhiều. Phật tử siêng tu huệ, tâm hướng về Phật Pháp, căn lành luôn tăng trưởng, hiện đời được hạnh phúc. Khi chết tái sinh lành, qua lại trong trời người, nhiều nhất là 7 lần. Tiếp tục tu nhân lành, đạt niết bàn giải thoát. Nghe Phật dạy xong, Ngài Xá Lợi Phất, cấp cô độc và 500 cư sĩ cảm thấy hân hoan, phát nguyện làm theo những điều Phật dạy, đồng thời phát nguyện truyền bá lời Phật, đem lại lợi lạc cho khắp mọi người. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh Phước Đức. Tôi nghe như vậy, có một hôm nọ, Đức Phật ở tại Tịnh Xá Kỳ Viên do cấp cô độc Thái tử Kỳ Đà phát tâm hiến cúng. Vào khuya hôm ấy, có một vị thiên thân thể phát quang, cung kính đảnh lễ, ngồi xuống một bên rồi thưa Phật rằng: Xin Thế Tôn chỉ dạy cách thức tạo phước đức, giúp trời người thực tập để sống đời hạnh phúc. Sau khi khen ngợi, Đức Phật tuần tự giảng dạy đại ý 10 cách tạo phước để trời và người sống trong hạnh phúc, gồm những điều sau. Phương pháp thứ nhất là tránh người cảnh xấu ác, để không bị vạ lây, thân cận bậc hiền đức, tôn trọng học điều hay. Phương pháp thứ hai là xây dựng môi trường tốt, để gây tạo nhân lành, quyết tâm theo đạo đức, để cuộc sống thanh bình. Phương pháp thứ ba là siêng học tay nghề hay, có lương tâm đạo đức, luôn nói lời chân thực, từ ái với tha nhân. Phương pháp thứ tư là luôn hiếu dưỡng song thân, thương chăm sóc gia đình, chọn làm nghề thích hợp, sự nghiệp phát triển nhanh. Phương pháp thứ năm là sống chân thật bố thí, giúp xã hội người thân, nhân cách luôn cao thượng,
hành xử như chân nhân. Phương pháp thứ 6 là quyết không làm điều ác, không ma túy rượu say, thích việc lành đạo đức, theo đuổi sống thẳng ngay. Phương pháp thứ 7 là sống lễ độ khiêm cung, biết ơn và đền đáp, không tham và biết đủ, siêng học pháp cao sâu. Phương pháp thứ 8 là sống kiên nhẫn phục thiện, thân cận các bậc thầy, học hỏi và cầu tiến, nghe pháp học điều hay. Phương pháp thứ 9 là sống chánh niệm tỉnh thức, hành Phật pháp nhiệm màu, quyết tâm theo chân lý, đạt niết bàn an vui. Phương pháp thứ 10 là đến đi trong nhân gian, tùy duyên nhưng bất biến, tâm không hề lay chuyển. Sau khi giải thích 10 cách tạo phước đức, Đức Phật khích lệ bằng bài kệ sau: ai tu tạo phước đức, được an lạc luôn khi, ở đâu cũng hạnh phúc, tới đâu cũng bình an. Nghe Phật dạy xong, vị thiên nhân ấy vô cùng hoan hỷ làm theo lời Phật, đồng thời phát nguyện truyền bá khắp nơi các cách làm phước, đem lại lợi lạc cho khắp mọi người. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh Thiện Sinh. Tôi nghe như vậy, một thời Đức Phật tại núi Linh Thứu cùng với đại chúng 1250 tỳ kheo vào thành khất thực. Thấy ông Thiện Sinh, con của trưởng giả, tắm gội sạch sẽ, ăn mặc chỉnh tề, lễ bái 6 phương. Đức Phật dạy rằng, con nên hiểu biết ý nghĩa 6 phương, thì việc lễ bái có lợi ích lớn. Thiện Sinh ân cần cầu Phật chỉ dạy. Đức Phật nhân đó giảng dạy như sau: người chồng lý tưởng phải tôn trọng vợ với 5 bổn phận. 1 là lấy lễ đối đãi với vợ. 2 là chuẩn mực nhưng không hà khắc. 3 là tùy thời cung cấp y thực. 4 là tùy thời tặng trang sức đẹp. 5 là cùng vợ làm tốt việc nhà. Người vợ mẫu mực phải đối đãi chồng với 5 bổn phận. 1 là siêng năng, thức dậy trước chồng. 2 là nể chồng, trước, sau, trong, ngoài. 3 là dùng lời hòa nhã, xây dựng. 4 là nhún nhường, ủng hộ điều hay. 5 là hiểu chồng, cảm thông, chia sẻ. Hỡi này Thiện Sinh, phương Đông tượng trưng các bậc cha mẹ. Người con hiếu thảo phải kính cha mẹ với 5 đạo đức, nhờ đó an ổn, không lo sợ gì. 1 là phụng dưỡng, không để thiếu thốn. 2 là trình báo và xin lời khuyên. 3 là không chống điều cha mẹ dạy. 4 là không trái điều cha mẹ làm. 5 là không cản tất cả chánh nghiệp của cha mẹ làm. Các bậc cha mẹ chăm sóc con cái với 5 bổn phận. 1 là ngăn chặn con làm việc ác. 2 là chỉ dạy con làm việc lành. 3 là thương con đến tận xương tủy. 4 là sắp xếp hôn phối tốt đẹp. 5 là chu cấp những thứ cần dùng. Hỡi này Thiện Sinh, phương Nam tượng trưng các thầy cô giáo. Học trò chuẩn mực, cung phụng nhà giáo,
với 5 bổn phận, nhờ đó an ổn, không còn lo sợ. Một là hầu thầy, giúp những thứ cần. Hai là cung kính, cúng dường, đảnh lễ. Ba là khát ngưỡng, cầu học không chán. Bốn là kính thuận những điều thầy dạy. Năm là nhớ làm những điều đã học. Nhà giáo mẫu mực săn sóc học trò với 5 bổn phận. Một là huấn luyện đúng với chánh pháp. Hai là dạy trò những điều chưa biết. Ba là giải rõ những điều thắc mắc. Bốn là truyền trao, không hề giấu nghề. Năm là giúp trò trưởng thành, hạnh phúc. Bổn phận người thân. Hỡi này thiền sinh, phương Bắc tượng trưng bà con thân hữu. Nhờ sống thân kính nên được yên ổn, không còn lo sợ. Phật tử lý tưởng tỏ lòng kính trọng với 5 bổn phận. Một là giúp đỡ những khi khó khăn. Hai là nói lời hòa nhã hiền lành. Ba là hỗ trợ, giúp người tiến bộ. Bốn là mang lại lợi lạc cho nhau. Năm là chân thật, không hề dối gạt. Là người bà con, ta phải ứng xử với 5 bổn phận đối với người thân. Một là bảo hộ, không cho buông lung. Hai là hỗ trợ, không để hao tổn. Ba là che chở, thoát khỏi sợ hãi. Bốn là khuyên ngăn ở chỗ vắng người. Năm là khen ngợi điều tốt của nhau. Bổn phận của chủ. Hỡi này thiền sinh, phương trên tượng trưng những người làm chủ với 5 bổn phận. Nhờ sống bảo hộ nên được an ổn, không còn lo sợ. Một là giao việc hợp với khả năng. Hai là lo ăn thích hợp thời khắc. Ba là khen thưởng hợp với công lao. Bốn là lo thuốc khi bị bệnh hoạn. Năm là cho phép nghỉ ngơi thích hợp. Bổn phận của thợ. Thợ có lương tâm, cần đối đãi chủ với 5 bổn phận. Một là siêng năng dậy sớm làm việc. Hai là chu đáo trong việc được giao. Ba là chân thật, không hề trộm cắp. Bốn là làm việc lớp lang, phương pháp. Năm là bảo vệ danh giá của chủ. Bổn phận đệ tử. Đệ tử mẫu mực tôn kính Tăng Bảo với 5 bổn phận. Nhờ đó an ổn, không còn lo sợ. Một là làm lành với hành động thân. Hai là làm lành với hành động lời. Ba là làm lành với hành động ý. Bốn là phát tâm cúng dường, ủng hộ. Năm là nghênh tiếp, học hỏi, hành trì. Bổn phận đạo sư. Các bậc đạo sư giúp đỡ đệ tử với 6 bổn phận. Một là khuyên ngăn, không để làm ác. Hai là hướng dẫn nghệ thuật làm lành. Ba là dạy dỗ vì thiện chí lớn. Bốn là mở mang những điều chưa biết. Năm là giúp hiểu pháp sâu sắc hơn. Sáu là chỉ dạy con đường sinh thiên. Bấy giờ Thế Tôn ân cần khuyên dạy những điều tinh yếu qua bài kệ sau.
cha mẹ là phương Đông, sư trưởng là phương Nam, vợ chồng là phương Tây, thân tộc là phương Bắc. Tôi tớ là phương dưới, sa môn là phương trên. Người Phật tử mẫu mực, kính lễ các phương ấy, luôn sống trong kính thuận, khi chết được sanh thiên. Nói hòa nhã thương yêu, trí tuệ soi cùng khắp, giúp đời được an vui, người người đạt mục đích. Bình đẳng về lợi lộc, hưởng chung và chia sẻ, những việc ấy như xe chở đồ về đến đích. Đời thiếu các thiện trên, sẽ không có an vui, người trí luôn lựa chọn sống với điều thiện ích. Kết quả trổ đời này, danh thơm phước cùng trổ. Không bỏ người thân cũ, chỉ dạy việc lợi lạc, sống kính trên nhường dưới, danh dự ngày càng tăng. Học tập nghề đúng mức, lợi lạc theo tài năng, giữ gìn của đã tạo, không xa xí hoang tàn. Như ông hút nhụy hoa, tích tụ từng giờ khắc, không hao tổn cánh hoa, nên sống trong biết đủ. Siêng năng trong công việc, để dành phòng thiếu hụt, siêng nông nghiệp buôn bán, cày cấy và chăn nuôi, xây dựng chùa tháp Phật, góp phần làm tăng xá. Những việc thiện nêu trên, siêng năng không gián đoạn, tài sản ngày càng tăng, phước lộc ngày càng lớn, như trăm sông về biển. Phật vừa dứt lời, cư sĩ Thiền Sinh cung kính bạch Phật. Bạch Đức Thế Tôn, những điều Ngài dạy vượt quá mong ước của con bấy nay. Giáo pháp của Ngài như lật ngửa lên những gì bị úp, như mở toang ra những gì đóng kín, như trong đêm tối gặp được ánh sáng. Bằng nhiều phương tiện, Thế Tôn khai sáng cho chúng con ngộ, thoát khỏi u mê, sống trong hạnh phúc. Quý xin Thế Tôn từ bi lân mẫn, tiếp nhận con đây được làm đệ tử, trọn đời quy ngưỡng ba ngôi tâm linh, Phật, Pháp, Chư Tăng, giữ năm đạo đức, không được giết hại, tôn trọng hòa bình, không được trộm cắp, chia sẻ giúp người, không sống ngoại tình, chung thủy đơn hôn, không lời dối trá, tôn trọng sự thật, không rượu, độc tố, bảo vệ sức khỏe. Được Phật tiếp nhận, cư sĩ Thiền Sinh vô cùng hoan hỷ, vâng lời Phật dạy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh tránh xa các cánh cửa bài vong. Tôi nghe như vậy. Có một hôm nọ, Đức Phật ở tại Tịnh Xá Kỳ Viên thuộc thành Xá Vệ, do cấp cô độc Thái tử Kỳ Đà phát tâm hiến cúng. Vào khuya hôm ấy, có một vị thiên, thân thể phát quang, cung kính đảnh lễ, ngồi xuống một bên, rồi thưa Phật rằng: Con xin hỏi Thế Tôn, đâu là cửa bài vong mà mọi người nên tránh, nhờ đó sống an vui? Vì thương trời người, Đức Phật ân cần tuần tự, phân tích 12 cánh cửa dẫn đến bài vong của kiếp sống người.
rồi khuyên mọi người hãy nên xa lánh để được bình an. Bại vong thứ nhất là thành công và bại vong không có gì khó hiểu. Thích chánh pháp thành công, ghét chánh pháp bại vong. Bại vong thứ hai là ai thích kẻ xấu ác, không quý trọng người hiền, thích thú điều bất thiện, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ ba là người ham ăn thích ngủ, ham đông vui thụ động, lười biếng và nóng giận, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ tư là kẻ đối với mẹ cha, không vâng lời phụng dưỡng, không hiếu kính giúp đỡ, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ năm là ai có tính gian dối, lừa gạt bậc chân tu, không thật với mọi người, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ sáu là người giàu đầy tài sản, chỉ biết hưởng một mình, không quan tâm giúp người, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ bảy là người tự hào chủng tộc, tài sản và quyền uy, cao ngạo khinh rẻ người, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ tám là kẻ mê người khác phái, ma túy rượu cờ bạc, tiêu xài quá hoang phí, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ chín là vướng vào thú ăn chơi, ăn ngủ kẻ bán thân, ngoại tình không chung thủy, là cửa vào bại vong. Bại vong thứ 10 là người tuổi tác đã cao, cưới người tuổi con mình, thường ghen sầu khó ngủ, là cửa vào bại vong. Bại vong 11 là bất luận nam hay nữ, nghiện ngập không tiết kiệm, bám ô dù quyền thế, là cửa vào bại vong. Bại vong 12 là tài sản ít dục nhiều, sống bất lương không đạo, tham quyền thích cai trị, là cửa vào bại vong. Sau khi giải thích 12 bại vong, Đức Phật khích lệ bằng bài kệ sau. Người trí khéo quan sát 12 bại vong này, sống tốt với chánh kiến, được hạnh phúc đời đời. Nghe Phật dạy xong, vị thiên nhân ấy vô cùng hoan hỷ, làm theo lời Phật, đồng thời phát nguyện khuyên bảo mọi người lánh xa các cửa dẫn đến bại vong, nhằm mang lại lợi lạc cho khắp mọi người. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh Nhân Quả Đạo Đức. Tôi nghe như vậy, có một thuở nọ tại chùa Kim Sư thuộc thành Vương Xá, có ông Thuần Đà đến đảnh lễ Phật. Nhân đó, Đức Phật Ôn Tồn hỏi ông, hiện ông ưa thích pháp tu tập nào của các Sa môn hay Bà La môn? Thuần Đà bạch Phật, kính bạch Thế Tôn, con kính Sa môn và Bà La môn thờ Isvara, vị thần sáng thế. Một tay cầm trượng, tay cầm bình nước. Thần này dạy rằng, ngày rằm mỗi tháng dùng chất hồ ma và ambala để gội đầu tóc, mặc áo trắng đẹp, đeo tràng hoa dài, giữ gìn trai giới, rồi nằm trên đất có trét phân bò.
Sáng sớm ngày rằm, tay sờ vào đất rồi nói như sau: đất này trong sạch, tôi cũng trong sạch. Tay cầm phân bò với nắm cỏ tươi, miệng nói như sau: phân cỏ trong sạch, tôi cũng trong sạch. Chúng con được dạy, ai làm như vậy sớm được trong sạch, không làm điều này sẽ bị bất tịnh. Từ đó trở đi, con kính Sa môn và Bà La môn tu hành trong sạch vừa được trình bày. Nhân đó, Đức Phật dạy ông Thuần Đà và người có mặt nhân quả đạo đức như lời sau đây. Này các đệ tử, có loại nghiệp đen tạo quả báo đen, có nghiệp bất tịnh cho quả bất tịnh. Cũng như gánh nặng thì luôn trút xuống. Đây là quy luật của nhân và quả với sự báo ứng. Nếu ai đã tạo nghiệp đen, bất tịnh, thì dù hàng ngàn những cái sớm mai lấy tay sờ đất, niệm niệm thanh tịnh, vẫn bị bất tịnh. Nếu không thực tập chuyển nghiệp bất tịnh. Ai cầm phân bò với nắm cỏ xanh mà nói thanh tịnh, thì trên thực tế vẫn là bất tịnh. Ngay cả tình trạng chưa đụng đến phân, bản chất của phân cũng đã ô nhiễm và bất tịnh rồi. Này các đệ tử, có 3 điều ác do thân tạo tác, mang lại khổ đau, gây nhiều tổn thất. Một là sát sanh, bất cứ người nào tay tanh mùi máu, tâm thích đánh đập, sát hại, bạo động, không chút hổ thẹn, tham lam keo kiệt, hành hạ chúng sanh, bao gồm con người, động vật, côn trùng, là đang gieo nghiệp sát sinh, hại vật. Hai là trộm cắp tài vật của người, của làng, của nước, từ vật nhỏ nhoi cho đến đất đai, là phạm pháp luật. Ba là tà dâm, dùng sức cưỡng bức, làm việc tà vậy đối với những người được bảo hộ bởi cha mẹ, anh em, chị em, chồng vợ hoặc là thân quyến, là phạm luật pháp, trái với đạo đức. Này các đệ tử, có 4 điều ác do miệng tạo tác. Một là vọng ngữ, nói không chân thật ở chốn công đường hoặc với người khác. Không thấy, nói thấy nói không thấy. Không nghe, nói nghe, nghe, nói không nghe. Biết, nói không biết, nói biết. Hoặc vì tài lợi, hoặc vì quyền lợi, hoặc lý do nào, đều là phạm pháp. Hai là lưỡng thiệt, nói lời chia lìa, đem chuyện đầu này nói đến đầu kia, tạo sự mâu thuẫn, chống đối lẫn nhau, gây mất đoàn kết. Ba là ác khẩu, buông lời chửi bới, mắng nhiếc gắt gao, cọc cằn, thô lỗ, thề cây rủa độc cho người khổ đau. 4 là lời phím, nói không thực tế, lời nói vô nghĩa, lời nói phi pháp, nói thiếu suy nghĩ, nói không đúng lúc, nói lời tán dóc. Này các đệ tử, có 3 điều ác do tâm tạo tác, mang lại khổ đau bất hạnh lâu dài. Một là tham lam, chỉ biết thỏa mãn khoái lạc giác quan, uống ăn vô độ, chơi bời hưởng thụ, tiêu xài phung phí. Lòng tham ích kỷ, hại mình, hại người, vi phạm luật pháp, trái với đạo đức. Hai là sân hận, bao gồm giết chóc, đả thương, phá hoại, xung đột, tranh chấp, hận thù không buông, giận tức, hờn dỗi, ganh tị hơn thua, tạo nghiệp khủng bố, gây bao thù oán, đứng ngồi không yên.
Ba là si mê tà kiến, điên đảo, mê tín dị đoan, tin điều quái gở, không tin đời sau, không tin nhân quả, không tin đạo đức, không tin thiện ác. Không có cha mẹ, không có hóa sinh, không có thánh nhân, không tin tiềm năng, không tin nỗ lực, chấp nhận số phận định đoạt bởi Thượng Đế. Những điều vừa nêu đều là tà kiến, gây khổ đời này, chịu khổ đời sau. Này các đệ tử, 10 ác nêu trên gọi là nghiệp đen, tạo kết quả đen, là nhân bất tịnh, tạo quả bất tịnh. Gánh nặng khổ đau luôn luôn trút xuống đối với những người gieo nghiệp xấu ác. Này các đệ tử, thế nào gọi là nghiệp trắng, quả trắng, nhân phúc, quả phúc, nghiệp tịnh, quả tịnh, giúp người hướng thượng? Này các đệ tử, có 10 điều thiện tạo ra nhân quả báo ứng hạnh phúc. Có 3 nghiệp thiện do thân tạo tác. Một là bất sát, từ bỏ giết chóc, từ bỏ vũ khí, thương xót chúng sinh, không dùng vũ lực, thương tổn, hãm hại, bảo hộ sự sống, yêu chuộng hòa bình, bảo vệ môi trường. 2 là không trộm, từ bỏ cướp giật, vật gì không cho thì không được lấy, tôn trọng sở hữu, tâm sạch, không tham. Khi có điều kiện, ưa thích bố thí, cứu ngặt, cứu nghèo, vượt qua khổ đau. 3 là chung thủy, từ bỏ tà dâm, bảo hộ hôn nhân, bảo hộ hạnh phúc. Có 4 nghiệp thiện do miệng tạo tác. Một là phát ngôn luôn hợp sự thật, xây dựng uy tín. 2 là lời nói hòa hợp, đoàn kết, tùy hỷ lẫn nhau. 3 là nói lời lịch sự, dễ nghe, giúp người hoan hỷ. 4 là nói lời ý nghĩa, giá trị, xây dựng, hiểu biết. Có 3 nghiệp thiện do ý tạo tác. Một là lìa tham, buông xả, không dính. 2 là hết sân, bảo hộ sự sống. 3 là không si, sống với chánh kiến, tin sâu nhân quả, tin có kiếp sau, tin vào điều thiện, tin các thánh nhân. Này các đệ tử, 10 nghiệp nêu trên tạo ra quả trắng, hạnh phúc, an vui, đời này, đời sau. Bất kỳ người nào thành tựu trọn vẹn 10 nghiệp thiện trên, dù có sờ đất dơ dáy, bẩn thỉu, hoặc cầm phân bò với nắm cỏ tươi, cũng được thanh tịnh. Phật vừa dứt lời, gia chủ Thuần Đà và người có mặt vô cùng hoan hỷ, phát nguyện thọ trì, truyền bá kinh này. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh 4 ân lớn. Bấy giờ Đức Phật từ trong chánh định dạy Ngài Di Lặc: Này các đệ tử, hãy nghe cho kỹ, ta sẽ diễn nói ơn nghĩa thế gian và xuất thế gian. 1 ơn cha mẹ, 2 ơn chúng sinh, 3 ơn tổ quốc, 4 ơn Tam Bảo. 4 ơn lớn này, tất cả mọi người đều phải ghi nhận và nên đền. Nghĩa mẹ. Này các đệ tử, cha có từ ân, mẹ có bi ân. Bi ân của mẹ
nói trong một kiếp cũng không hết được. Tình thương của mẹ trên thế gian này không có cái gì có thể sánh bằng. Từ lúc mang thai, suốt 10 tháng trường, đi, đứng, ngồi, nằm, mẹ chịu đau khổ, kiêng cữ mọi thứ, không màng bản thân. Dù hưởng dục lạc, ăn uống, trang sức, mẹ không ưa thích. Lòng mẹ lúc này luôn nghĩ đến con, không. Mẹ đau đớn hơn, như nghìn mũi nhọn cắt xé thân thể, không thể kể xiết. Có khi bất hạnh, mẹ phải qua đời để con được sống. Khi sinh nở rồi, mẹ mừng khôn tả, như kẻ nghèo khó được ngọc như ý. Con khóc chào đời, lòng mẹ như nghe một bài giao hưởng. Mẹ dùng ngực mình làm nơi con ngủ, vòng tay của mẹ ôm ấp đời con. Bầu sữa của mẹ như suối cam lộ nuôi lớn đời con. Ân đức nuôi dưỡng của đấng mẹ hiền không gì sánh được. Trên thế gian này, núi là cao nhất, ân đức của mẹ còn cao hơn nhiều. Trên thế gian này, quả đất nặng nhất, ân nghĩa của mẹ còn nặng hơn nhiều. Bổn phận làm con, dù trai hay gái, nếu ai bội ân, bất hiếu cha mẹ, làm cha mẹ buồn, oán hận trong tâm, thốt ra lời ác, thì bị tổn đức, sa đọa đường xấu. Trên thế gian này, không gì nhanh hơn sức gió vũ bão. Một niệm oán giận của đấng sinh thành còn nhanh hơn gió. Bổn phận làm con, không thể trái nghịch ân đức mẹ cha. Này các đệ tử, bất cứ người nào vâng lời cha mẹ, không hề trái nghịch, làm điều lợi lạc, thì được thiện thần thường theo bảo hộ, được phước báo lớn. Làm con hiếu thảo, đền ơn cha mẹ, mỗi ngày 3 lần tự cắt thịt mình để nuôi cha mẹ, cũng không trả được công ơn sinh thành của mẹ và cha. Khi còn trong thai, tất cả người con miệng nút cuốn rúng, sống nhờ sữa mẹ. Khi đã chào đời, hơn 1000 ngày, tiếp tục uống sữa ngọt ngào của mẹ. Tất cả chất bổ trong cơ thể mẹ đều nuôi con trẻ. Sinh con đần độn, vì tật bẩm sinh, thân thể tật nguyền, tình thương của mẹ không hề thay đổi. Ngày xưa, có một bà mẹ du lịch phương xa, lưng bế đứa con lội qua sông Hằng. Vì nước dâng cao, dòng chảy lại mạnh, sức bà yếu dần. Vì thương con quá, không nỡ bỏ con, nên hai mẹ con đều bị chết chìm. Tình mẹ là thế, bao la như biển, không thể tính đếm, sẵn lòng chịu chết vì thương con mình. Này các đệ tử, có 10 ân đức của bậc từ mẫu, bổn phận làm con phải lo đáp đền. Một là ân mẹ như là trái đất, vì cơ thể mẹ là chỗ nương tựa sự sống của con. 2 là ân nghĩa ban tặng sự sống. Mẹ phải trải qua rất nhiều đau khổ để được sinh con, làm phận con người. 3 là ân nghĩa nâng đỡ con cái. Tay mẹ vuốt ve, uốn nắn vóc hình cho con khỏe đẹp. 4 là ân nghĩa nuôi dưỡng con cái. Mẹ phải tảo tần 4 mùa lao khổ cho con ăn học,
nuôi con khôn lớn. 5 là ân nghĩa dạy dỗ con cái. Mẹ dùng phương tiện, truyền hết kinh nghiệm, trao con tri thức, lập nghiệp chân chính. 6 là ân nghĩa làm đẹp cho con. Mẹ hy sinh mình, làm đẹp cho con với quần áo đẹp và trang sức phẩm. 7 là ân nghĩa giúp con bình an. Mẹ ôm ấp con, cho con nghỉ ngơi, an lành sức khỏe, khỏi phải lo toan những điều gian khổ. 8 là ân nghĩa dạy con nên người. Mẹ dùng kiến thức và các kinh nghiệm hướng dẫn đời con, giúp con nên người hữu dụng trong đời. 9 là ân nghĩa dạy con đạo đức. Mẹ sống gương mẫu, dạy con lánh ác, làm các việc lành, trau dồi đạo đức, sống đời thanh cao. 10 là ân nghĩa gầy dựng gia nghiệp. Mẹ trao gia tài tất cả cho con, để con thừa hưởng và phát huy thêm. Này các đệ tử, ai còn cha mẹ được gọi là giàu, ai mất song thân được gọi là nghèo. Mẹ hiền còn sống như trời giữa trưa, ánh sáng chiếu soi không hề thiên vị. Mẹ hiền mất đi như mặt trời lặn, bóng tối phủ trùm. Cha hiền còn sống như núi vĩ đại, cha mất đi rồi như dưới vực sâu. Vì thế, mọi người phải sống ân nghĩa, hiếu dưỡng mẹ cha như thờ Phật Pháp, thì được phước đức không thể kể hết. Nhớ ơn Tổ quốc. Này các đệ tử, người đứng đầu nước có phước đức lớn. Sống trong nhân gian, nhưng phước đức của nguyên thủ quốc gia lớn hơn mọi người. Quốc trưởng là người hộ trì đất nước, rừng núi, sông hồ, tất cả tài nguyên và dân trong nước. Lãnh đạo quốc gia phải đảm bảo được hạnh phúc, an vui cho mỗi người dân bằng luật công chính và dùng chánh pháp giáo hóa mọi người. Mọi thành phần dân thịnh vượng, bình an, không bị khủng hoảng là nhờ vào tài lãnh đạo đất nước của nhà chính trị có lòng với dân. Như trong căn nhà, cột là căn bản. Quốc trưởng là người thiết lập luật pháp, quản trị đất nước thanh bình, phát triển, mang lại hạnh phúc cho mọi thành phần. Cũng như mặt trời soi sáng thế gian, quốc trưởng là người mang lại công bằng, hạnh phúc cho dân, không hề thiên vị. Đứng đầu một nước mà không có thuật quản trị đất nước thì dẫn đến cảnh xã hội bất ổn, người dân khổ đau. Ngoài luật pháp nước, quốc trưởng lên lấy chánh pháp, Phật dạy, cải hóa lòng người, làm cho đất nước phát triển ổn định, không bị rơi vào 8 khủng hoảng lớn: nạn giặc ngoài xâm, nội loạn, tranh chấp, đất nước nghèo đói, dịch bệnh triền miên, gió mưa trái thời, nắng mưa quá mức, nhật thực, nguyệt thực, xã hội bất ổn. Nhờ dùng luật nước và chánh pháp Phật, nhân dân lợi lạc, 8 khủng hoảng trên không thể xâm phạm. Như ông tỷ phú chỉ có con một, thương con hết lòng, cho con lợi lạc, ngày cũng như đêm, sống trong hạnh phúc. Quốc trưởng yêu nước cũng giống như thế, xem mọi thành phần như con ruột mình, bảo hộ ngày đêm, giúp dân hạnh phúc, cơm no, áo ấm. Vị quốc trưởng nào giúp mọi người dân sống 10 điều thiện thì đáng được gọi là
phúc đức vương. Vị quốc trưởng nào không giúp người dân tu các nghiệp lành thì được gọi là vị phi phúc chủ. Về luật nhân quả, nhất là cộng hưởng, trong quốc gia nào có người tu thiện, làm nhiều điều lành, thì trực tiếp hưởng được 5/7, còn vị quốc trưởng cộng hưởng 2/. Khi vị quốc trưởng tu nhân tích đức, làm nhiều việc phúc, đất nước đi lên, thì dân trong nước đều được phúc lợi nhờ cộng hưởng tốt. Nếu quốc trưởng nào pháp luật nghiêm minh, không hề thiên vị bất cứ một ai, sống theo chánh pháp, bảo hộ đạo đức, giáo hóa mọi người bằng các lẽ phải, thì quốc vương ấy chính là chúa tể trong một quốc gia. Vị quốc trưởng này xứng đáng gọi là một vị thánh vương hay chính pháp vương. Làm quốc trưởng tốt cần có đầy đủ 10 đức sau đây. 1 là dùng trí soi sáng thế gian. 2 là dùng đức làm đẹp đất nước. 3 là giúp dân được an ổn lớn. 4 là dẹp yên mọi chuyện loạn lạc. 5 là giúp dân lìa được tám nạn, không còn sợ hãi. 6 là tuyển dụng các bậc hiền tài, phát triển đất nước. 7 là biết lấy chánh pháp làm gốc, giúp cho muôn dân an cư lạc nghiệp. 8 là giữ nước độc lập chủ quyền. 9 là đầu mối của mọi việc thiện. 10 là lãnh đạo tất cả thành phần, chính trực, nghiêm minh. Nếu quốc trưởng nào không nghiêm luật nước, để dân làm ác, xã hội bất ổn, thì các thiện thần đều xa lánh cả. Thấy dân tu thiện, đất nước phát triển, thì các thiện thần đều rất vui mừng, tán dương quốc trưởng. Đất nước nhờ đó càng được cường thịnh. Nếu vị quốc trưởng không gần kẻ xấu, siêng năng phục vụ lợi ích nhân dân, thì ngọc như ý sẽ có trong nước. Các nước láng giềng thấy đều mến phục, hòa nhã, hợp tác. Nếu có kẻ ác sinh tâm phản nghịch trong quốc gia thiện, dù trong chốc lát thì nghiệp xấu này tự tiêu diệt họ. Đến khi qua đời, tái sanh, đọa lạc, chịu nhiều đau khổ. Nếu có nhân dân thực hành điều thiện, có lòng yêu nước, giàu lòng tử tế, giúp đỡ lẫn nhau, quý trọng Phật Pháp, thì ngay đời này được nhiều phước báu, giàu có, yên ổn, hạnh phúc tràn đầy, tất cả nguyện lành đều được thành tựu. Tất cả quả báo, dù thuận hay nghịch, dù tốt hay xấu, là rất chính xác, cũng như tiếng vang nối sau âm thanh. Ân đức quốc trưởng to lớn như thế, nên mọi người dân nên hợp sức lại phát triển đất nước. Ân ba ngôi báu. Này các đệ tử, ba ngôi báu là Phật, bậc giác ngộ, Pháp là chân lý, Tăng là chân tu. Nhờ có tam bảo, mọi người biết tu, vượt qua khổ đau, hưởng được hạnh phúc đời này, đời sau. Cuộc đời Đức Phật là tấm gương thiện, do dày công tu kiếp này kiếp trước, chuyển hóa phiền não, chứng đắc niết bàn, hết nghiệp ba cõi, công đức như núi, không ai sánh bì. Phúc đức của Phật sâu như biển cả, trí tuệ của Phật lớn không ngần mé, cũng như hư không. Từ bi của Phật cứu giúp thế nhân vượt qua bể khổ.
phép màu của Phật soi sáng thế gian, thoát khỏi tâm tối. Tất cả chúng sinh bị nhiều nghiệp chướng, phiền não ngăn che, chìm trong sinh tử, chịu nhiều khổ sở. Nhờ ba ngôi báu có mặt thế gian, làm thuyền tâm linh, đưa rước mọi người vượt qua sông khổ, đến bờ niết bàn, sống trong an vui, không còn thoái chuyển. Những bậc có trí thường luôn ngưỡng mộ, nương ba ngôi báu, tu tạo hạnh phúc. Này các đệ tử, các đức Phật đều có đủ ba thân. Một, tự tính thân. Hai, thụ dụng thân. Ba, biến hóa thân. Sử dụng ba thân giáo hóa chúng sinh, Đức Phật mang lại hạnh phúc cho đời. Thân Phật tự tính, vô thủy vô chung, lìa tất cả tướng, dứt mọi húy luận, không vướng bờ mé, tịch tỉnh an vui. Thân Phật thụ dụng, tròn đầy hai hạnh. Tự thọ dụng thân do tu hành lành, mang lại lợi lạc cho các chúng sinh trong vô số kiếp, được tâm thập địa, đáng được cung kính, cúng dường, tán thán. Chân báo thân này có trước, không sau, nên thọ mạng Phật tùy theo sở thích. Thân tướng của Phật trang nghiêm, đẹp đẽ, như viên kim cương, dứt bỏ tất cả các chướng sở tri và chướng phiền não. Đức Phật đạt được 4 trí viên mãn, vốn là chân báo thọ dụng pháp lạc. 1. Trí kính lớn, chuyển thức diệt thục thành trí tuệ lớn, như tấm gương tròn, sáng soi sắc tướng. Gương trí tuệ Phật hiện rõ các nghiệp của các chúng sinh, nương vào từ bi và trí tuệ lớn. Phật rõ pháp tính, lầu thông cả hai chân lý tuyệt đối, chân lý mặc ước. Giữ thân vô lậu, hội tụ công đức, trọn vẹn đầy đủ. 2. Trí bình đẳng, chuyển thức mạt na, trung tâm chấp ngã thành trí tuệ lớn, thấu rõ nguyên lý bình đẳng không hai, xa lìa vòng chấp, thấy rõ thực tướng của mọi sự vật. 3. Trí quán sát, nhờ chuyển ý thức, không còn phân biệt, thành trí tuệ sáng, quán sát mọi vật, tướng riêng, tướng chung, vượt khỏi chấp mắc, giúp cho chúng sinh được bất thói chuyển. 4. Trí thành tựu, chuyển 5 giác quan thành trí tuệ lớn, làm chủ thân tâm, giúp cho mọi người hoàn thành nghiệp thiện, thành tựu hạnh phúc. Nhờ 4 trí này, Đức Phật thành tựu tự thụ dụng thân. Hóa thân của Phật đầy đủ 8.000.000 tướng tốt, luôn luôn trụ trong tịnh độ chân thật, nói lý thành Phật, giúp cho mọi người được an lạc lớn của Pháp Đại Thừa. Tất cả Đức Phật vì độ Bồ Tát chứng đắc thập địa. Thân Phật có đủ 32 tướng, 80 vẻ đẹp, đủ 4 căn lành, giúp hàng phàm phu ngộ Pháp Tam Thừa. Đức Phật thương tưởng các bậc Bồ Tát, tuyên giảng rộng rãi 6 Ba La Mật, giúp được chánh giác, cứu cánh Phật tuệ. Vì Bích Chi Phật giảng dạy về Pháp 12 nhân duyên. Vì hàng Thanh Văn phân tích giảng dạy 4 chân lý thánh, vượt qua các khổ, sinh, già, bệnh, chết, đạt được hạnh phúc, cứu cánh niết bàn. Phật vì nhân loại dạy về nhân bản, giúp họ hạnh phúc trong quả đất này và hành tinh khác. Hóa Phật lớn, nhỏ tuy nhập niết bàn, nhưng thân Phật ấy nối tiếp không mất.
Này các đệ tử, công đức Phật bảo to lớn như thế, không thể nghĩ bàn. Do nhân duyên này, Đức Phật có đủ 10 đức hiệu lớn, là bậc Như Lai, bậc đáng cúng dường, bậc chánh biến tri, bậc minh hạnh túc, là bậc thiện thệ, bậc thế gian giải, bậc vô thượng sĩ, điều ngự trượng phu, là thầy, trời, người, là Phật, Thế Tôn. Này các đệ tử, Pháp bảo có 4 phương diện cần nắm. 1 là chánh pháp, 2 là lý pháp, 3 là hành pháp, 4 là quả pháp. Chánh pháp Phật dạy được ghi thành kinh, chính là chân lý, phá tan vô minh, dẹp sạch phiền não, chuyển hóa nghiệp chướng. Gọi là giáo pháp, vì có khả năng giáo hóa mọi người. Sự vật gồm 2 hữu vi, vô vi gọi là lý pháp. Chấp vào hữu vi rơi rớt sinh tử, nương vào vô vi hướng đến an lạc. Hành pháp chính là thực tập chuyển hóa lời kinh Phật dạy, đạo đức, thiền định, trí tuệ cao siêu. Nhờ thực tập này không còn đau khổ, đạt được an vui, đạt quả giác ngộ hay quả vô vi, gọi là quả pháp. Kho tàng pháp bảo có khả năng lớn, dẫn dắt chúng sinh thoát khỏi sinh tử, đạt được niết bàn. Các Phật quá khứ, hiện tại, vị lai nương vào tứ đế, phân tích nhân quả, thấu rõ nhân khổ, dứt vật chướng ngại, thành tựu Bồ đề, mang lại lợi lạc cho khắp nhân loại. Các Phật 3 đời cúng dường pháp bảo, huống hồ chúng sinh trong 3 cõi phàm chưa được giải thoát, không kính pháp bảo là bất hạnh lớn. Này các đệ tử, pháp bảo đầy đủ 6 công đức lớn. 1 là chân lý, đạo đức chí tôn, làm nơi nương tựa của các chúng sanh. 2 là ruộng phước vĩ đại hơn hết. 3 là cội nguồn ân đức vô lượng. 4 là pháp màu hiếm khi gặp được như hoa ưu đàm. 5 là chân lý hơn các tôn giáo và các triết học. 6 là đầy đủ các loại công đức. Ân đức pháp bảo, lợi lạc chúng sinh, không thể nghĩ bàn. Phật vừa dứt lời, có ông trưởng giả bạch Đức Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn, trong một Phật bảo có nhiều hóa Phật cùng khắp thế giới, đem lại lợi lạc cho nhiều chúng sinh. Do nhân duyên gì mà rất nhiều người không gặp Phật Pháp, nên chịu khổ não dài trong nhiều kiếp. Đức Phật dạy rằng, ví như mặt trời sáng soi thế giới, không hề thiên vị, nhưng những người mù không thấy ánh sáng. Điều này hẳn nhiên không phải do lỗi của vầng Thái Dương. Tương tự, Đức Phật tuyên giảng chánh pháp, mang nhiều lợi lạc cho khắp mọi người. Nhưng có nhiều người không tin Phật Pháp, không thích người tu, không tin nhân quả, thường tạo nghiệp ác, không chút hổ thẹn, gốc tội sâu nặng qua nhiều kiếp sống, không hề nghe biết danh hiệu Tam Bảo, nhưng người bị mù không thấy ánh sáng. Nếu có người nào cung kính Tam Bảo, ưa thích Đại Thừa, nhờ công đức này nghiệp chướng tiêu trừ, phúc đức tràn đầy, trí tuệ tăng trưởng, căn lành càng lớn, giả từ khổ đau, chứng đạt giác ngộ.
Này các đệ tử, năng lực pháp bảo cũng như kim cương, có thể phá sạch lao ngục khổ đau. Pháp bảo như trời, soi sáng chúng sinh. Kho tàng pháp bảo như ngọc mani, hơn nhiều của báu. Pháp bảo mang lại niềm an lạc lớn. Pháp bảo là thuyền vượt qua sanh tử, đến bờ niết bàn. Pháp bảo trừ diệt tội tham, sân, si, giúp cho chúng sinh sống với trí tuệ, có lòng hổ thẹn. Pháp bảo cũng như giáp trụ kim cương, phá 4 loại ma, chứng đạo Bồ đề. Pháp bảo cũng như gươm trí tuệ sắc, cắt đứt sinh tử. Pháp bảo chính là xe báu tam thừa, chở hết mọi loài ra khỏi nhà lửa. Pháp bảo cũng như ngọn hải đăng soi, giúp cho mọi người thoát khỏi 3 cõi. Pháp bảo chính là vị đạo sư lớn, dẫn dắt mọi người thoát khỏi khổ đau, đạt được niết bàn. Công đức pháp bảo sâu xa, khó nghĩ. Làm đệ tử Phật, mỗi ngày siêng năng đọc tụng pháp bảo, hiểu rõ thực hành, sẽ được an vui, không còn bất hạnh. Này các đệ tử, có 3 loại tăng. 1. Bồ Tát Tăng. 2. Thanh Văn Tăng. 3. Phàm Phu Tăng. Các bậc Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi, Quan Âm, Thế Chí là Bồ Tát Tăng. Ngài Xá Lợi Phất, Ngài Mục Kiền Liên là Thanh Văn Tăng. Các vị tu sĩ, xuất gia chân thật, có lý tưởng lớn, giới hành thanh cao, có chánh tri kiến, từ bi, trí tuệ, hóa độ mọi người theo tứ diệu đế. Dù chưa giải thoát, nhưng có thể giúp những người hữu duyên với chánh pháp Phật, đều được an vui, được gọi chung là các phàm phu tăng. Tăng bảo chính là ruộng phước lớn cho người tài gia, gieo hạt hạnh phúc qua sự cúng dường, ủng hộ Phật sự. Ân đức tăng bảo cũng khó nghĩ bàn. Một vị trưởng giả cung kính bạch Phật: nghe lời Phật dạy, chúng con biết được 3 ngôi tâm linh. Vì duyên cớ gì 3 ngôi tâm linh Phật, Pháp và Tăng được gọi là bảo? Đức Phật dạy rằng: lành thay, Phật, Pháp và Tăng như viên ngọc quý, kim cương long lanh, cắt đứt khổ đau. Tam bảo cũng như ngọc mani đẹp, không ai phá được, không lẫn bụi nhơ, xa lìa phiền não. Như bình thiên đức, mang lại an vui. Những người nghiệp nặng, nghi chướng quá dày, thì khó gặp được 3 ngôi tâm linh. Tam bảo có thể phá tan khổ đau, hàng phục các ma, giúp cho chúng sinh tu tập nghiệp lành. Tam bảo như vàng vào lửa không đổi. Vì những nghĩa ấy nên Phật, Pháp, Tăng được gọi là bảo. Ân nghĩa chúng sinh. Tất cả chúng sinh từ vô lượng kiếp trôi lăn sinh tử ở trong 5 đường: thiên, Atula, ngạ quỷ, súc sinh và làm con người kiếp trước đã từng làm cha, làm mẹ, quyến thuộc của nhau. Tiếp nối điều này, ta hãy quán niệm tất cả người nam từng là cha ta, tất cả người nữ từng là mẹ ta. Mỗi người chúng ta từng làm cha mẹ, nên cũng từng có tâm đại từ bi như cha mẹ ta. Ơn cha mẹ xưa ta chưa trả hết, nay do vọng nghiệp sinh ra thuần nghịch,
rồi do chấp mắc, oán hại lẫn nhau. Vì không có trí, nên ít ai hiểu trong nhiều đời trước, chúng ta đã từng làm cha mẹ nhau. Chỗ đáng trả ơn, làm lợi ích nhau, mà không chịu làm, đều là bất hiếu. Nhân duyên đời trước, tất cả chúng sinh, quá khứ, hiện tại và đời tương lai đều có ân lớn, thực khó trả hết. Do vậy, ta nên tìm cách trả ơn tất cả chúng sinh bằng lối sống đẹp, giàu lòng vị tha, giúp đỡ mọi người sống trong hòa thuận, cơm no, áo ấm. Này các đệ tử, làm người cao quý phải biết đền trả 4 ân như thế. Người cầu chính đạo, quyết tâm đền trả 4 ân cao quý bằng sự thực tập 10 Ba La Mật. Trong đời tương lai, bất kỳ người nào nghe được kinh này, thọ trì, đọc tụng, phổ biến rộng rãi, sẽ được phước đức, tăng trưởng trí tuệ, được thiện thần giúp, thân không đau ốm, tuổi thọ dài lâu, an vui, thơi thới. Phật vừa dứt lời, tất cả mọi người vô cùng hoan hỷ, phát tâm thọ trì, truyền bá kinh này. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh thực tập vô ngã. Tôi nghe như vậy. Có một thuở nọ, ở tại vườn Nai, thuộc Ba La Nại, Đức Phật đã dạy cho 5 tỳ kheo cốt lõi thực tập vô ngã. Này các đệ tử, hãy nhận thức rằng thân thể này đây vốn là vô ngã. Nếu thân là ngã, thì trên đời này không có tình trạng thân bị bệnh tật, và ta có được một thân thể khỏe như sự mong đợi. Thân thể của tôi phải như thế này, hoặc thân thể này phải như thế kia. Nhưng trên thực tế chẳng được như thế. Này các đệ tử, vì thân vô ngã nên thân có bệnh, biến hoại, già nua, dẫn đến chết chóc. Những điều mong ước về thân thể này không thể thành tựu. 2. Này các đệ tử, hãy nhận thức rằng cảm giác con người vốn là vô ngã. Nếu các cảm giác đều là tự ngã, thì trên đời này không có tình trạng cảm giác bị khổ, và ta có được dòng cảm giác tốt như sự mong đợi. Cảm giác của tôi phải như thế này, hoặc cảm giác này phải như thế kia. Nhưng trên thực tế chẳng được như thế. Này các đệ tử, vì cảm giác này vốn là vô ngã, nên dòng cảm giác bị khổ chi phối. Những điều mong ước về dòng cảm giác không thể thành tựu. 3. Này các đệ tử, hãy nhận thức rằng tri giác con người vốn là vô ngã. Nếu các tri giác đều là tự ngã, thì trên đời này không có tình trạng tri giác bị khổ và ta có được một tri giác tốt như sự mong đợi. Tri giác của tôi phải như thế này, hoặc tri giác này phải như thế kia. Nhưng trên thực tế chẳng được như thế. Này các đệ tử, vì tri giác này vốn là vô ngã, nên những tri giác bị khổ chi phối, những điều mong ước về những tri giác không thể thành tựu. 4. Này các đệ tử, hãy nhận thức rằng tâm tư con người
vốn là vô ngã. Nếu các tâm tư đều là tự ngã, thì trên đời này không có tình trạng tâm tư bị khổ, và ta có được một tâm tư tốt như sự mong đợi. Tâm tư của tôi phải như thế này, hoặc tâm tư này phải như thế kia. Nhưng trên thực tế chẳng được như thế. Này các đệ tử, vì tâm tư này vốn là vô ngã, nên những tâm tư bị khổ chi phối, những điều mong ước về những tâm tư không thể thành tựu. 5. Này các đệ tử, hãy nhận thức rằng nhận thức con người vốn là vô ngã. Nếu các nhận thức đều là tự ngã, thì trên đời này không có tình trạng nhận thức bị khổ, và ta có được một nhận thức tốt như sự mong đợi. Nhận thức của tôi phải như thế này, hoặc nhận thức này phải như thế kia. Nhưng trên thực tế chẳng được như thế. Này các đệ tử, vì nhận thức này vốn là vô ngã, nên những nhận thức bị khổ chi phối. Những điều mong ước về những nhận thức khó được thành tựu. 6. Này các đệ tử, hãy cho biết rằng thân thể, cảm giác, tri giác, tâm tư và các nhận thức vốn là thường còn hay là vô thường. Bạch Đức Thế Tôn, 5 tổ hợp này đều là vô thường. Này các đệ tử, hãy cho biết rằng cái gì vô thường, là khổ hay vui? Bạch Đức Thế Tôn, những gì vô thường dĩ nhiên là khổ. Này các đệ tử, thân thể vô thường mang đến khổ đau, chịu sự biến hoại như một quy luật. Để vượt qua khổ do thân vô thường, hãy thực tập rằng tất cả thứ này không phải là tôi, không phải của tôi, cũng không phải là tự ngã của tôi. 7. Này các đệ tử, tương tự như thế, cảm giác vô thường, tri giác vô thường, tâm tư vô thường, nhận thức vô thường mang đến khổ đau, chịu sự biến hoại như một quy luật. Để vượt qua khổ do sự vô thường của mọi cảm giác, tri giác, tâm tư và các nhận thức, hãy thực tập rằng tất cả thứ này không phải là tôi, không phải của tôi, cũng không phải là tự ngã của tôi. 8. Này các đệ tử, bất luận thân thể thuộc về quá khứ, hiện tại, vị lai, thuộc trong hay ngoài, lớn hay vi tế, đẹp hay là xấu, xa hay là gần, hãy nên quan sát bằng chánh trí tuệ như chúng vốn là. Tất cả thứ này không phải là tôi, không phải của tôi, cũng không phải là tự ngã của tôi. 9. Này các đệ tử, tương tự như thế, bất luận cảm giác, tri giác, tâm tư và các nhận thức thuộc về quá khứ, hiện tại, vị lai, thuộc trong hay ngoài, lớn hay vi tế, đẹp hay là xấu, xa hay là gần, hãy nên quan sát bằng chánh trí tuệ như chúng vốn là. Tất cả thứ này không phải là tôi, không phải của tôi, cũng không phải là tự ngã của tôi. 10. Này các đệ tử, nhờ nhận thức này, vị đệ tử thánh không vướng thân thể, không vướng cảm giác, không vướng tri giác,
không vướng tâm tư, không vướng nhận thức. Do không vướng mắc, vì ấy đạt được trạng thái lìa tham, tâm được giải thoát. Khi được giải thoát, nhận thức rõ ràng, ta đã giải thoát. Vì ấy biết rõ, tái sanh đã hết, hành thánh đã thành, việc nên đã làm, không còn trở lại cuộc đời này nữa. Nghe Đức Phật dạy, 5 thầy tỳ kheo vô cùng hoan hỷ, phát tâm thực tập, chuyển hóa khổ đau. Ngay sau bài kinh, tâm của 5 vị đều được giải thoát khỏi các lậu hoặc, không còn chấp thủ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh 4 Pháp Quán Niệm. Tôi nghe như vậy, hồi ấy Thế Tôn lưu trú tại tỉnh Kiềm Ma Sát Đàm, thuộc nước Cô Ru. Một hôm, Thế Tôn gọi các tỳ kheo dạy cách quán niệm. Có một độc lộ có thể tịnh hóa tất cả chúng sanh, vượt khỏi khổ đau, diệt trừ sầu não, thành tựu tuệ giác, chứng ngộ niết bàn. Con đường đó là 4 điều quán niệm. Quán thân là thân, quán thọ là thọ, quán tâm là tâm, quán pháp là pháp. Với lòng nhiệt tâm, tỉnh thức, chánh niệm, nhờ đó diệt trừ tham đắm, sầu bi, không còn đau khổ. Quán thân như thân. Này các hành giả, sau đây là cách quán thân như thân. Ở đây, hành giả đi đến khu rừng, hoặc ở gốc cây, hoặc ngôi nhà trống. Ngồi thế hoa sen, giữ lưng ngay thẳng, chánh niệm trước mặt, tỉnh thức rõ ràng, hơi thở vào ra. Thở vào hơi dài, ý thức rõ ràng, tôi đang thở vào một hơi thở dài. Thở ra hơi dài, ý thức rõ ràng, tôi đang thở ra một hơi thở dài. Thở vào hơi ngắn, ý thức rõ ràng, tôi đang thở vào một hơi thở ngắn. Thở ra hơi ngắn, ý thức rõ ràng, tôi đang thở ra một hơi thở ngắn. Khi hơi thở vào, ý thức toàn thân. Khi hơi thở ra, ý thức toàn thân. An tịnh toàn thân, tôi đang thở vào. An tịnh toàn thân, tôi đang thở ra. Đó là cách sống quán thân là thân, ở trong, ở ngoài, vừa trong, vừa ngoài. Hoặc quán hiện tượng sinh khởi của thân, hay quán hiện tượng hoại diệt của thân, hay quán hiện tượng vừa sinh vừa diệt của thân thể này. Có thân thể này, hành giả an trú chánh niệm tỉnh thức, hướng về chánh trí, không hề chấp thủ vật gì trên đời. Lại nữa, hành giả đi, biết mình đi, đứng, biết mình đứng, ngồi, biết mình ngồi, nằm, biết mình nằm. Ý thức rõ ràng vận hành của thân trong mọi động tác cũng như cử chỉ. Lại nữa, hành giả ý thức rất rõ tư thế động tác của thân thể mình. Đi tới, đi lui, ngó qua, ngó lại, co duỗi tay chân, cúi xuống, ngẩng lên, mặc áo đắp y, cầm bát, khất thực, ăn uống nhai nếm, đại tiện tiểu tiện, đi đứng nằm ngồi, nói năng im lặng,
ngay cả thức ngủ. Lại nữa, hành giả quán sát thân này, từ bàn chân lên cho đến đỉnh tóc, bao bọc bởi da, chứa đầy nhơ nhớp. Trong thân này có tóc, lông, móng, răng, da, thịt, gân, xương, thận, tủy, tim, gan, hoành mô, lá lách, phổi, ruột, màng ruột, bụng, phân, mật, đàm, mũ, máu, mồ hôi, mỡ thịt, mỡ da, nước mắt, nước miếng, nước mũ, nước tiểu và nước khớp xương. Phải quan sát rõ như người mắt sáng, mở bao ngũ cốc, thấy rõ các loại lúa gạo, mè, bột, đậu xanh, đậu đen, hạt lớn, hạt nhỏ. Lại nữa, hành giả quan sát thân này thông qua vị trí cũng như thứ tự của các yếu tố hình thành sắc thân: đất, nước, lửa, gió. Cũng giống như cách đồ tể khéo tay cắt từng chi phần của con bò lớn tại ngã tư đường, ai cũng thấy rõ. Lại nữa, hành giả quan sát thi thể người chết nằm trong nghĩa địa vài ngày. Thi thể trương sình, xanh rồi tím bầm, dần dần thối rữa. Cái thi thể ấy có thể sẽ bị quạ hay diều hâu, kênh kênh, chó sói hay loài dã can hoặc các côn trùng ăn và cấu xé, vân vân. Cũng có tình huống thi thể còn nguyên, xương thịt, gân da vẫn còn dính nhau. Cũng có trường hợp chỉ còn bộ xương, thịt, gân và máu đều đã rời rã. Xương tay, xương chân, xương ống, xương chậu, xương sống, xương sọ và xương bắp vế. Cũng có trường hợp thi thể thành xương, trắng như vỏ ốc, hoặc tan thành bột do để lâu năm. Hành giả thấy rõ bản chất thân này vốn là như vậy, như một quy luật không thể khác hơn. Đó là cách thức hành giả thực tập quán thân là thân, ở trong ở ngoài, vừa trong vừa ngoài, hoặc quán hiện tượng sinh khởi của thân, hay quán hiện tượng hoại diệt của thân, hay quán hiện tượng vừa sinh vừa diệt của thân thể này. Có thân thể này, hành giả an trú chánh niệm tỉnh thức, hướng về chánh trí, không hề chấp thủ vật gì trên đời. Quán thọ là thọ. Này các hành giả, sau đây là cách hành giả quan sát dòng chảy cảm xúc, chỉ là cảm xúc. Ở đây, hành giả có cảm xúc vui thì biết rõ ràng, tôi có cảm xúc hạnh phúc trong mình. Có cảm xúc khổ thì biết rõ ràng, tôi có cảm xúc đau khổ trong mình. Khi có cảm xúc không khổ, không vui, thì biết rõ ràng, tôi có cảm xúc trung tín trong mình. Tương tự, hành giả tuệ tri rất rõ cảm xúc khổ vui, cảm xúc trung tín, loại thuộc thân thể, loại thuộc tinh thần, phân định rõ ràng trong từng cảm xúc. Như vậy, hành giả quán dòng cảm xúc ở trong, ở ngoài, vừa trong vừa ngoài, hoặc quán sinh khởi của dòng cảm xúc, hay quán hoại diệt của dòng cảm xúc, hay quán hiện tượng vừa sinh vừa diệt của dòng cảm xúc. Có cảm xúc này
hành giả an trú chánh niệm tỉnh thức, hướng về chánh trí, không hề chấp thủ vật gì trên đời. Quán tâm là tâm. Này các hành giả, sau đây là cách hành giả quán sát tâm chỉ là tâm. Ở đây, hành giả thực tập chánh niệm. Với tâm có tham, biết tâm vướng tham. Với tâm có sân, biết tâm vướng sân. Với tâm có si, biết tâm vướng si. Với tâm không có tham, sân và si, thì tuệ tri rằng tâm thoát ba độc. Tương tự, hành giả áp dụng tuệ tri với các tâm lý: chuyên chú, tán loạn, quảng đại nhỏ nhoi, hữu hạn vô thường, định tĩnh hay động, giải thoát hay trói. Như vậy, hành giả quan sát cái tâm ở trong, ở ngoài, vừa trong vừa ngoài, hoặc quán sinh khởi, hoại diệt của tâm, hay quán hiện tượng vừa sinh vừa diệt của chính tâm ấy. Có cái tâm này, hành giả an trú chánh niệm tỉnh thức, hướng về chánh trí, không hề chấp thủ vật gì trên đời. Quán pháp là pháp. Này các hành giả, sau đây là cách hành giả quán sát pháp chỉ là pháp. Ở đây, hành giả có thể quan sát với 5 triền cái. Nội tâm có dục, thì biết rõ rằng tâm tôi có dục. Nội tâm không dục, thì biết rõ ràng tâm không ái dục. Hành giả nhận diện có loại ái dục trước nay chưa có, nay mới sinh khởi, hoặc trước đã có, nay được đoạn diệt, hoặc đã diệt rồi thì không tái hiện. Với cách quán này, hành giả thấy rõ 4 triền cái khác: tâm lý sân hận, hôn trầm, thùy miên, trạo hối và nghi. Như vậy, hành giả thực tập quán sát pháp chỉ là pháp với 5 triền cái, ở trong, ở ngoài, vừa trong vừa ngoài, hoặc quán sinh khởi, hoại diệt của pháp, hay quán hiện tượng vừa sinh vừa diệt của các pháp ấy. Có các pháp này, hành giả an trú chánh niệm tỉnh thức, hướng về chánh trí, không hề chấp thủ vật gì trên đời. Tương tự, hành giả có thể quan sát pháp chỉ là pháp với 5 thủ uẩn. Hành giả tuệ tri, đây là sắc thân, đây là nguồn gốc tạo ra sắc thân. Đây là trạng thái vắng mặt sắc thân, và đây là đường đưa đến tình trạng vắng mặt sắc thân. Với cách quán này, hành giả thấy rõ 4 thủ uẩn khác: thọ, tưởng, hành, thức. Tương tự, hành giả có thể quan sát pháp chỉ là pháp với 6 trần cảnh. Hành giả tuệ tri, mắt và hình sắc tiếp xúc với nhau, tai với âm thanh, mũi với các mùi, lưỡi với các vị, thân với xúc chạm, ý với các pháp, phát sinh kiết sử. Hành giả biết rõ loại kiết sử nào trước nay chưa có, nay mới phát sinh. Kiết sử đã sinh, nay được đoạn diệt. Kiết sử đã diệt, không còn tái phát. Tương tự, hành giả có thể quan sát pháp chỉ là pháp với 7 giác chi. Hành giả tuệ tri, với tâm có niệm biết rõ ràng là tâm tôi có niệm.
với tâm thất niệm, biết rõ ràng là tâm tôi thất niệm. Hành giả biết rõ loại chánh niệm nào trước nay chưa có, nay mới phát sinh. Chánh niệm đã sinh, nay được thành tựu. Tương tự áp dụng 6 giác chi khác: trạch pháp, tinh tấn, hỷ và khinh an, định và hành xả. Tương tự, hành giả có thể quan sát pháp chỉ là pháp với 4 thánh đế. Hành giả tuệ tri, đây chính là khổ, đây là gốc khổ, đây là hết khổ, và đây chính là con đường diệt khổ. Như vậy, quán sát pháp chỉ là pháp, ở trong ở ngoài, vừa trong vừa ngoài, hoặc quán sinh khởi, hoại diệt của pháp, hay quán hiện tượng vừa sinh vừa diệt của các pháp ấy. Có các pháp này, hành giả an trú chánh niệm tỉnh thức, hướng về chánh trí, không hề chấp thủ vật gì trên đời. Này các hành giả, ai tu tập được 4 pháp quán niệm trong vòng 7 năm có thể chứng đắc chánh trí hiện tại. Nếu còn dư y, chứng quả bất hoàn. Thực ra thời gian tu tập, quán sát có thể ít hơn, chỉ cần 1 năm hoặc là 7 tháng, thậm chí 7 ngày, nếu đúng phương pháp, vẫn chứng đắc được 2 quả vị trên. Khi nghe Đức Phật giảng giải, phân tích về 4 niệm xứ, tất cả mọi người vô cùng hoan hỷ, phát nguyện thực hành, truyền bá kinh này. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kinh 7 cách dứt trừ khổ đau. Tôi nghe như vậy, có một thuở nọ, ở chùa Kỳ Viên do cấp cô độc Thái tử Kỳ Đà phát tâm hiến cúng. Đức Phật triệu tập tất cả tu sĩ, rồi giảng giải về pháp môn phòng hộ tất cả lậu hoặc. Ngài dạy như sau: Này các đệ tử, Như Lai giảng giải về 7 cách thức chấm dứt lậu hoặc cho người thấy, biết, chứ không cho người chẳng biết gì cả. Này các đệ tử, do không có được tác ý như thật, mà các lậu hoặc bắt đầu có mặt. Lậu hoặc có mặt được tăng trưởng nhanh. Này các đệ tử, tác ý như thật sẽ giúp hành giả diệt trừ tận gốc tất cả lậu hoặc, cả cũ lẫn mới. Này các đệ tử, có những lậu hoặc phải được chấm dứt bằng chánh tri kiến. Có những lậu hoặc phải được chấm dứt do tâm phòng hộ. Có những lậu hoặc phải được chấm dứt do tiêu thụ đúng. Có những lậu hoặc phải được chấm dứt do tâm kham nhẫn. Có những lậu hoặc phải được chấm dứt do biết tránh né. Có những lậu hoặc phải được chấm dứt do biết trừ diệt. Và có lậu hoặc phải được chấm dứt do biết tu tập. Một là lậu hoặc được chấm dứt sạch bằng chánh tri kiến. Này các đệ tử, có kẻ phàm phu kém học ít nghe, không gặp bậc thánh hay bậc chân nhân, không biết cặn kẽ giáo pháp bậc thánh, không có tu tập giáo pháp bậc thánh, không thấy rõ được những gì là điều cần được tác ý, nên để ý đến những việc không cần. Đang khi những điều không cần tác ý thì lại để ý. Kết quả xấu là dục lậu, hữu lậu và vô minh lậu sẽ được sanh khởi. 3 lậu đã sanh tiếp tục tăng trưởng.
Những người thực tập tác ý như thật sẽ không vướng kẹt vào các suy nghĩ thuộc về quá khứ. Tôi đã có mặt hay không có mặt trong thời quá khứ? Nếu từng có mặt thì thời quá khứ tôi đã là ai? Tôi như thế nào? Hình thù ra sao? Thân phận thế nào? Người ấy cũng không bị vướng kẹt vào các suy nghĩ gì thuộc về tương lai. Tôi sẽ có mặt hay không có mặt trong thời tương lai? Nếu sẽ có mặt trong thời tương lai, tôi sẽ là ai? Tôi như thế nào? Hình thù ra sao? Thân phận thế nào? Đồng thời vị ấy cũng không nghi ngờ về bản thân mình trong thời hiện tại. Tôi đang có mặt hay không có mặt? Nếu đang có mặt trong thời hiện tại thì tôi là ai? Tôi như thế nào? Hình thù ra sao? Tôi từ đâu đến? Tôi chết về đâu? Này các đệ tử, nếu người thực tập tác ý như thật, đối với quá khứ, hiện tại, vị lai, sẽ không vướng kẹt một trong các loại tà kiến sau đây. Tôi có tự ngã. Tôi hoàn toàn không có tự ngã nào. Do bản thân tôi tưởng tri rằng tôi có tự ngã. Do bản thân tôi tưởng tri rằng không có tự ngã. Không do tự mình, tôi tưởng tri rằng tôi có tự ngã. Chính tự ngã, tôi nói năng, cảm giác, rồi chịu quả báo các nghiệp thiện, ác đã từng tạo ra chỗ này, chỗ khác, và tự ngã này vốn là thường trú, thường hằng, bất biến. Này các đệ tử, các quan điểm trên đều là tà kiến, còn được gọi là tà kiến trù lâm, tà kiến hoang vu, tà kiến hí luận, tà kiến tranh chấp, hay kiến kiết phược. Vì bị trói buộc bởi kiến kiết sử, những người phàm phu không giải thoát được sanh, già, bệnh, chết, bị vướng sầu, bi, khổ, ưu và não, không thoát khỏi được mắc xích khổ đau. Này các đệ tử, người thực tập được tác ý như thật sẽ thấy rõ ràng đây là khổ đau, đây là nguyên nhân dẫn đến khổ đau, đây là niết bàn hạnh phúc tối thượng, đây là con đường chấm dứt khổ đau. Nhờ thực tập này, ba trói buộc tâm, thân kiến, hoài nghi và giới cấm thủ được bứng gốc rễ. Hai là lậu hoặc được chấm dứt sạch bằng tâm phòng hộ. Này các đệ tử, nếu có người nào quán sát như thật, luôn luôn phòng hộ cả sáu giác quan, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân thể và ý, thì các lậu hoặc và các phiền não sẽ được chuyển hóa, không còn điều kiện tiếp tục có mặt, huống là phát triển. Nhờ thực tập này, khổ đau kết thúc, hạnh phúc tràn đầy. Ba là lậu hoặc được chấm dứt sạch do tiêu thụ đúng. Này các đệ tử, nếu có người nào quán sát như thật về mục đích chính của các y phục là để che đậy thân khỏi trần truồng, ngăn ngừa nóng lạnh, ruồi muỗi và gió, các loài bò sát, ánh nắng mặt trời. Đối với thực phẩm thì thấy rõ rằng mục đích ăn uống không nhằm hưởng thụ, đam mê, vui đùa, không nhằm trang sức, tự làm đẹp mình, cốt giúp thân này khỏe mạnh, sống lâu, thoát khỏi đau bệnh, hỗ trợ đời sống giới hạnh thanh cao. Đối với giường, chiếu,
mùng mền và gối, thì nên xem là giải trừ nguy hiểm của nóng và lạnh, tránh sự xúc chạm của loài ruồi muỗi, giúp ta sống tốt cuộc đời độc cư, an tịnh, thanh cao. Đối với dược phẩm thì nên xem rằng đây là thuốc tốt, trị bệnh của thân, nhưng cảm giác đau đã từng có mặt, không còn sầu não. Này các đệ tử, nhờ sử dụng đúng mục đích y phục, ăn uống, giường chiếu, thuốc thang, nhờ đó các cảm giác cũ đều được chuyển hóa, các cảm giác mới không được xuất hiện. Người tu vượt qua tất cả lỗi lầm, sống trong an ổn. 4 là lậu hoặc được chấm dứt sạch do biết kham nhẫn. Này các đệ tử, nhờ có thực tập quan sát như thật về thân thể này, nên kham nhẫn được lạnh, nóng, đói khát, sự xúc chạm của ruồi, muỗi, gió, nắng, các loài bò sát, những lời mạ lị, phỉ báng, chỉ trích. Nhờ đó làm chủ cảm giác đau nhức, thống khổ, bi thương, chết điếng cả người, bất mãn, chán chường, sầu lo, tuyệt vọng. Nhờ tập kham nhẫn đối với thân thể, tất cả lậu hoặc và các phiền não không còn tồn tại. Tâm được an lạc, tự tại, thảnh thơi. 5 là lậu hoặc được chấm dứt sạch do biết tránh né. Này các đệ tử, nhờ có thực tập quan sát như thật, nên tránh né được các loại thú dữ, vực núi, hố sâu, vũng lầy, ao nhớp, gai gốc, cây cối. Quyết không lai vãng những nơi không tốt, không đứng và ngồi những chỗ không đáng, không giao du với những phường bất chánh, dễ bị nghi ngờ về nhân cách tốt. Nhờ biết tránh né, tất cả lậu hoặc và các phiền não không còn tồn tại, tâm được an lạc, tự tại, thảnh thơi. 6 là lậu hoặc được chấm dứt sạch do biết đoạn trừ. Này các đệ tử, nhờ có thực tập quan sát như thật, nên không chấp nhận tâm niệm ái dục, sân hận, hủy hoại và các bất thiện. Dù đã có chưa, quyết tâm từ bỏ, không cho tồn tại các tâm niệm này. Nhờ biết thực tập đoạn trừ niệm ác, tất cả lậu hoặc và các phiền não không còn tồn tại, tâm được an lạc, tự tại, thảnh thơi. 7 là lậu hoặc được chấm dứt sạch do biết tu tập. Này các đệ tử, nhờ có thực tập quan sát như thật, nên tu tập được 7 điều giác ngộ, bao gồm chánh niệm, trạch pháp, tinh tấn, hoan hỷ, khinh an, thiền định, buông xả. Người tu viễn ly những điều bất thiện, dứt được tham ái và các khổ đau. Nhờ biết tu tập, tất cả lậu hoặc và các phiền não không còn tồn tại, tâm được an lạc, tự tại, thảnh thơi. Này các đệ tử, nhờ tu đúng cách, nên lậu hoặc nào phải được chấm dứt bằng tránh chi kiến, thì dùng chánh kiến. Những lậu hoặc nào phải được chấm dứt do tâm phòng hộ, thì dùng phòng hộ. Những lậu hoặc nào phải được chấm dứt do tiêu thụ đúng, thì phải sử dụng cách tiêu thụ đúng. Những lậu hoặc nào phải được chấm dứt do tâm kham nhẫn, thì dùng kham nhẫn. Những lậu hoặc nào phải được chấm dứt do biết tránh né, thì dùng tránh né. Những lậu hoặc nào phải được chấm dứt do biết trừ diệt, thì dùng trừ diệt. Và lậu hoặc nào phải được chấm dứt do biết tu tập,
thì dùng tu tập. Này các đệ tử, người tu như thế được gọi là người đã sống phòng hộ với sự phòng hộ tất cả lậu hoặc, đã dứt tham ái, không còn trói buộc, kết thúc kiêu mạn, từ giả khổ đau.